Đầu tiên chúng ta sẽ đăng ký và đăng nhập bằng cách kết nối mạng xã hội, sau đó ta bắt đầu vào chơi. Sau khi được Sunny thuật lại từng chi tiết, Louis cùng bạn đồng hành mình đi đến căn nhà nơi Alan từng sống. Bước vào bên trong phòng có cảm giác như là lâu rồi không có người ở. Bụi bám đầy nhà, cả căn phòng không có sinh khí. Louis cùng Việt Quang bắt đầu chia ra tìm kiếm những dấu vết ở trong căn nhà này. Sau khi từ nhà Alan trở về, cả hai đều cảm thấy rằng vụ mất tích trên có chút kỳ lạ. Chúng ta sẽ tìm hệ thống cài đặt. Ta có thể chọn ngôn ngữ Việt Anh và đồ họa chất lượng cao hoặc thấp. Phía dưới là điều chỉnh âm thanh phù hợp cho game. Tiếp theo là phần mời bạn bè để chúng ta có thể nhận quà. Ở dưới là câu chuyện game mà ta có thể đọc lại. Chúng ta sẽ vào xem nhân vật chính của game. Đây chính là tiểu sử và câu chuyện của ngày thám tử, và người đồng hành của ngày là Việt Quang. Icon chính chúng ta thấy dưới đây, đầu tiên là cuốn hồi ký. Hồi ký là một cuốn sách ghi chép về truyền thuyết của các loại ma dân gian Việt Nam. Đây là cửa hàng, ta có thể mua gợi ý hỗ trợ trong quá trình phá án. Đây là gian hàng trang phục truyền thống thời xưa Việt Nam ta. Chúng ta sẽ mua cho ngày nón tất và áo dây kéo. Sau khi mua xong, game sẽ hiển thị thông báo trong túi đồ gồm đạo cụ và trang phục. Phía dưới là nút thanh lý dành cho các đồ vật ta không dùng tới. Ta có thể bán nó đi và game sẽ hoàn tiền xu lại cho ta. Đến với nhiệm vụ, mỗi lần ta hoàn thành sau một màn chơi, ta có thể nhận tiền thưởng. Ở đây là một vụ án ta chưa giải quyết. Bây giờ ta sẽ đi đến một vụ án. Bên tay trái của ta là màn chơi cuối cùng và bức ảnh đó chưa hoàn thành. Trước khi vào chơi vụ án này, dưới đây là phần mô tả của nạn nhân tên là Nguyễn Văn Tý, một cô bé 10 tuổi đã bị mất tích. Ngày thám tử và Việt Quang đến một vùng quê hẻo lánh, có nhiều cây dừa được trồng lâu năm. Cả hai đến đây để khám những đồ vật xung quanh. Đầu tiên là Ngày phát hiện một chiếc cuốc mộc được cho là nạn nhân bị đánh rơi ở đây. Chúng ta dùng đèn pin chói sáng các vùng quê để giúp cho Ngày thám tử tìm ra một cái đèn bão bị vỡ bê bết dính máu ở đằng xa. Tiếp đến là kính lúp, nó sẽ chỉ chúng ta chi tiết nhỏ. Ngày lại phát hiện ra một vết cào nguy hiểm khá sâu ở trên thân cây dừa này. Tiếp theo là gương bát quái, nó sẽ rọi một vùng nhỏ nhất định. Ngày tìm thấy một bãi đất sét dường như từ trong miệng nạn nhân nhả ra ngoài. Sau đó, các dấu bước chân bất thường ở trước nhà hoang cũng được Ngày thám tử tìm ra. Cả hai liền vào căn nhà hoang cũ kỹ và đầy bụi bẩn. Vị quan kia liền lập tức phát hiện ra một cậu bé đang nằm vật vã ở phía chân tường. Chúng ta cùng Ngày thám tử điều tra trên cơ thể cậu bé để xem có trùng khớp những đồ vật ở ngoài hiện trường kia không. Sau khi điều tra xong, thám tử kết luận đây chính là cậu bé họ cần tìm. Bỗng nhiên một người phụ nữ lạ mặt giận dữ xuất hiện, la hét lên hỏi hai người đang làm gì ở nhà của cô. Với ba sự lựa chọn đối đáp ở dưới, thám tử cảm thấy nghi ngờ cô ta bởi rằng đây là ngôi nhà hoang đã bị bỏ từ rất là lâu. Nghe liền hỏi thì cô ta phớt lờ và bảo rằng cô đến đây để tìm đứa con trai của cô. Sự hoài nghi trong lòng thám tử ngày càng tăng. Thám tử tiếp tục hỏi rằng tại sao cô biết con trai cô ở đây. Cô ta tỏ ra thái độ và vu khống cho hai người họ là những người bắt cóc con của cô ta. Ngày lập tức lấy đơn trình báo ra và chứng minh cô ta không phải là mẹ ruột của đứa bé này. Chốc lát, người phụ nữ ấy giận dữ và gào rú lên và hiện hình thành một con ma vú dài cực kỳ đáng sợ. Nó hung hăng hét lên và muốn giết cái hai người đàn ông đứng trước nó. Vị thám tử lấy sự bình tĩnh. Ông ta nghĩ rằng mình có thể kiểm soát tình huống này. Ông tỏ ra thương cảm với nó. Ông ấy biết rằng xưa kia là một người phụ nữ hiền dịu, cớ sao lại trở thành như vậy. Ma vú dài nghe xong, nó lắp bắp và cuối cùng cũng dựa lại trở thành hình dáng một người phụ nữ xinh đẹp. Cô kể rằng cô đã tự vẫn vì bị chính cha ruột của cô hãm hiếp, sinh ra cặp song sinh và rồi bị mẹ ruột căm hận giết chết. Còn thằng bé đang nằm vật vã kia, cô cho rằng đứa bé trai ấy giống hệt con trai của cô nên muốn đem về nuôi, nhưng vì quá ngu nghịch nên cô đã làm hại đứa bé ấy.
Thám tử xin người phụ nữ này tha cho cậu bé để có thể về nhà cùng với gia đình, và ngài cũng không quên lời an ủi đến người phụ nữ tội nghiệp. Sau khi nghe xong lời an ủi cảm thông của ngài, cô cảm động và mãn nguyện nhẹ nhàng biến mất khỏi trần gian. Ngay lập tức, cậu bé choàng tỉnh dậy hốt hoảng, miệng thì lắp bắp liên tục kêu ma vú dài. Ngài chứng tỉnh cậu, dặn dò cậu bé không được đi đêm nữa và dẫn cậu về nhà. Bỗng nhiên ngài phát hiện ra có kẻ nào đó là một lần nữa nhét một mảnh giấy ở trong túi của ngài. Ngài chưa kịp coi thì vị quan kêu thám tử mau chóng đi về nhà. Chúng ta đã hoàn thành vụ án ma vú dài. Chúng ta nhận 250 tiền xu và một mảnh giấy ghép của vụ án cuối cùng của game. Chúng ta sẽ đến màn chơi cuối cùng. Sau khi thám tử thu thập các mảnh giấy lại với nhau, ngài bất ngờ khi thấy bức ảnh này chính là ngài hồi xưa đang bồng đứa con trai đầu lòng mới sinh ra tên là Aiden. Vị quan liền hỏi bức ảnh đó. Ngài giải thích đã từng xuất hiện một mảnh đầu tiên ở phòng Alan trước đó, khi cả hai từng điều tra và ngài nghi ngờ đã có kẻ nào đó đã theo dõi và gây ra mọi chuyện. Người bạn đồng hành của ngài cũng lo lắng vì ông ta linh cảm có chuyện không lành sắp diễn ra. Bỗng nhiên một cú điện thoại reo vang lên. Thám tử nhấc máy. Bên đầu dây kia không ai khác chính là cô bé dân tộc Sùng Sunny, chị gái nạn nhân Alan. Ngài lập tức hỏi cô bé về bức ảnh hai cha con này. Thì xem ra cô bé chẳng hề biết về nó. Thấy thế, ngài không bàn tới nữa mà nói với cô bé rằng cả hai chuẩn bị điều tra vụ án về Alan một lần nữa. Sùng Sunny thốt lên mừng rỡ và cảm ơn ngài liên tục. Nhưng cô bé có một chuyện quan trọng muốn nói, vì cô đã phát hiện điều gì đó rất là lạ lẫm, nhờ hai người họ giúp đỡ. Tối đó, hai người đến khu phòng trọ Alan. Ngài thám tử bước vào, phía trước vẫn là một căn phòng bụi bẩn, không có chút sinh khí nhưng lại càng u ám hơn xưa. Đột nhiên, cánh cửa đóng sầm lại. Ngài lập tức cố gắng mở cửa ra. Ở ngoài vị quan cũng chẳng vào được. Thế là người bạn đồng hành của ngài sẽ ở ngoài tìm cách vào bên trong căn phòng, còn ngài thì sẽ điều tra một mình. Bỗng nhiên một tiếng cười ghê rợn vang lên. Tiếng của một cô gái, không ai khác chính là một con quỷ đội lốt Sùng Sunny. Nó cười điên dại khi thấy thám tử. Và tất nhiên chính nó đã bày trò nhét từng mảnh giấy vào người thám tử suốt cả hành trình. Nó không ngại nói rằng Alan chính là con trai ruột bị ngài thám tử bỏ rơi từ nhỏ. Thám tử không chịu nổi sự đù cợt này. Nó nhìn thấy và khoái chí. Nó kêu ngài phải đi tìm con trai ở quanh phòng này, như cậu đã từng đi tìm người cha của cậu. Một lần nữa nó cười khúc khích và biến mất trong bóng tối. Thám tử nhìn thấy ở dưới tấm thảm có một ổ khóa. Ngài lật tấm thảm lên thì ổ khóa có những con số mật mã. Chắc chắn con trai ngài đang ở dưới kia. Ngài mau chóng tìm lại mật mã xung quanh để có thể gặp lại con. Ở trong cái tô có cái chìa khóa. Tiếp tục ngài mở tủ ra thì phát hiện có một chiếc hộp gỗ cũ kỹ và bụi bẩn. Ngài lấy chìa ra, mở cái hộp thì bên trong có nhiều bức thư chồng chất lên nhau. Và phía dưới là bức ảnh hai mẹ con có ghi con trai tháng 3. Ngài đến bàn thờ thì thấy một bên đã bị mất bóng. Ngài dịch chuyển thần tài ra thì đằng sau có cái tua vít ló ra ngoài. Trong chiếc ly, ngài lấy ra một ống đèn ớt. Ngài liền gắn vào bàn thờ thì có tấm bảng hiện lên chữ số 1 rất rõ. Ở trên bàn, ngài lấy chiếc radio ra.
Lật đằng sau có 2 ốc vít ở dưới. Ngài lấy tua vít mở thì bên trong là pin đại bàng được quấn một tờ giấy cũ kỹ ghi con số 2. Sau khi tìm được mật mã, Ngài liền nghĩ đến sinh nhật của đứa con trai. Ngài vừa run vừa đẩy con số thì tai Ngài lại nghe tiếng đứa trẻ kêu cha liên tục. Rất tiếc Ngài đã mở sai mật khẩu và vào ngày 30 tháng 12, bài báo Sóng Thần số 199 ghi một vụ án mất tích đã có án mạng gây chấn động cả nước. Một con ếch một ập tới, thám tử bừng tỉnh thở. Ngài bình tĩnh và nhấp lại số mật mã cho đúng. Chiếc hòm được mở ra, thám tử liên tục kêu gọi con trai nhưng vẫn không thấy tỉnh dậy. Con quỷ đội lốt đó xuất hiện. Nó tức giận vì không chịu trò chơi của nó đã kết thúc. May mắn thay, bước chân chạy tới, người bạn đồng hành của ông lập tức rút tiếng bùa ra và lập tức dán lên chén, khiến cho nó hét lên và ngã xuống đất. Người bị quan liền quay sang giải thích cho Ngài. Con quỷ đôi lốt của bé kia là một phí phong, có nghĩa là ma cà rồng ở núi phía bắc nước ta. Vào ban ngày chúng sẽ cải trang người bình thường và bắt đầu hiện nguyên hình vào buổi tối. Sau khi trừ tà trong người cô bé tỉnh dậy và gặp lại em trai mình. Ngày thám tử xót xa ngập ngừng kêu tên con trai mất tích bấy lâu cuối cùng cũng gặp được người cha của mình. Cảm ơn thầy cô và mọi người cùng theo dõi và đồng hành với nhóm ngày hôm nay.